Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thanh Vlog và mình là Mì Tôm. Thì các nơi tiếp tục làm video chia sẻ các bạn về tình hình xuất nhập cảnh. Thì hôm qua là Hiền có nói chuyện một ông anh. Thì anh ý rất là quý Hiền và Hiền cũng rất là quý anh ý. Thì anh ý có chia sẻ rằng là muốn Hiền chia sẻ các bạn là cái cách thức để lấy được cái mã cũng như là mua được vé lên cái chuyến bay nhân đạo ấy. Bởi vì theo như anh ý chia sẻ là anh ấy không muốn để những trường hợp khác bị lừa đảo hoặc là bị kẻ xấu lợi dụng. Bởi vì là quá nôn nóng để về nước ấy, nên là các bạn ý đã bị rất nhiều kẻ xấu lợi dụng và đưa ra một mã này, hay là đưa ra cái cách thức đặt vé máy bay vân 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 vân. Nói chung là anh ý là một người rất là có tấm lòng nhân đạo, cũng như là một người rất là tốt, theo Hiền cảm nhận là như vậy. Thì hôm qua Hiền có nói chuyện với anh ý là 1 tiếng đồng hồ. Thì anh ý có chia sẻ cho Hiền là cái cách thức để anh ý đăng ký thành công này, cũng như là lấy được cái mã của cái chuyến bay nhân đạo ấy để mua vé. Thì anh ấy rất là vui và nói chuyện với Hiền 1 tiếng đồng hồ các bạn ạ. Và anh ấy chia sẻ với Hiền, cũng như là Hiền cũng chúc mừng anh ấy. Thì thực ra bản thân Hiền thì cũng không giúp gì được anh ấy đâu, trừ khi là anh ấy gọi điện hỏi Hiền là em ơi địa chỉ chỗ này chỗ kia, hay là hỏi những cái liên quan đến xuất nhập cảnh thôi. Thì Hiền chỉ có biết những cái gì Hiền chia sẻ được thôi, chứ Hiền cũng không giúp đỡ gì là đăng ký hộ anh ấy hay như thế nào cả. Nhưng mà chắc là anh em quý nhau ấy thì cũng nói chuyện. Thì lần đầu tiên thì Hiền cũng cảm ơn anh ấy rất là nhiều, bởi vì là anh ấy đã đưa cho Hiền những cái tư liệu cũng như là ít thông tin để Hiền có thể là chia sẻ các bạn về cái cách thức cũng như là đăng ký cái chuyến bay nhân đạo thành công và có thể là tránh được trường hợp lừa đảo ấy. Hôm qua thì anh ý có chia sẻ với Hiền rằng là anh ý là một lao động chưa hết hạn, nhưng mà anh ý lại bị bệnh, có nghĩa là ở cái cột sống đằng sau lưng của anh ý thì do làm việc nặng nên là cũng có vấn đề, nói chung là bị bệnh thì cũng khá là nặng. Lúc đầu thì ông chủ cũng muốn là anh ý làm tiếp ý, có nghĩa là không muốn anh ấy về nước, nhưng mà anh ý thật sự là không chịu được nữa thì mới muốn là về nước để trị bệnh. Và anh ấy làm thì chưa hết 3 năm mà chỉ làm được hơn năm thôi. Theo như lời kể của anh ấy thì lần thứ nhất anh ấy đi khám nhưng mà không lấy giấy khám. Ông chủ thì không tin tưởng, vậy nên là vẫn muốn anh ấy làm tiếp. Nhưng lần thứ hai đi khám, sau khi nhìn giấy khám ấy, thì ông chủ có thấy là cái bệnh của anh khá là nặng, vậy nên là cũng quyết định cho anh về nước các bạn ạ. Nhưng mà anh ấy mắc kẹt từ tháng 3 đến bây giờ các bạn nhé. Cũng đã đăng ký chuyến bay nhân đạo rồi nhưng mà không thành công. Vậy là vị trí là tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6 đúng không ạ? Hơn 4 tháng rồi, nói chung là gần 5 tháng, cũng khá là lâu rồi. Và anh ấy cũng nhắn tin với Hiền là khoảng tầm nửa tháng, khoảng tầm 20 ngày thì đấy về đây các bạn ạ. Thì anh ấy cũng chia sẻ với Hiền rất là nhiều và Hiền cũng cảm nhận được là anh ấy mong muốn được về nước như thế nào. Và Hiền cũng có chia sẻ với anh ấy là anh nên đi đến văn phòng Đài Bắc và nộp cho văn phòng Đài Bắc là giấy khám. Ví dụ là người thân ở Việt Nam anh ấy ốm ấy thì cũng scan gửi sang bên Đài Loan là gửi là có người thân ốm, hoặc là anh bị như thế nào anh khám ấy thì anh có giấy khám anh nộp cho người ta thì sẽ dễ hơn. Nghĩa là anh lên hẳn văn phòng Đài Bắc ấy, xin lỗi các bạn, văn phòng Việt Nam ở Đài Bắc các bạn nhé. Thì theo như lời kể của anh hôm qua là anh có đăng ký nhưng mà không thành công, và anh quyết định là mang giấy khám cũng như là giấy tờ hộ chiếu này, những cái giấy tờ liên quan của anh ấy lên hẳn văn phòng Việt Nam tại Đài Bắc để anh ấy nộp cho người ta. Thì lên đấy là người ta có hỏi anh là anh đã đăng ký chuyến bay nhân đạo ở trên mạng chưa, thì anh ấy có trả lời rằng là đã đăng ký rồi nhưng mà chưa thấy ý ới gì cả, bởi vì là anh ấy bệnh rất là nặng và anh ấy muốn về Việt Nam, mong muốn là về Việt Nam chữa bệnh. Thì văn phòng họ có yêu cầu anh nộp thêm giấy khám này, những cái giấy tờ liên quan, và hỏi là anh ấy đăng ký vào ngày nào để họ search lại, họ tìm lại là cái lúc mà anh đăng ký là vào hôm nào để họ xem lại cái hồ sơ của anh ấy. Thì anh ấy sau khi nộp giấy khám xong thì lại về chờ các bạn ạ, và vẫn cứ hy vọng là sẽ có chuyến bay nhân đạo, hoặc là càng tốt hơn nghĩa là có chuyến bay thương mại ấy, để anh có thể là về nước. Thì nghe anh ấy kể rất là thương, có nghĩa là anh bảo là mỗi khi mà anh nói chuyện với vợ cũng như là nói chuyện với con ở Việt Nam ấy thì anh ấy không cầm được nước mắt, cũng như là không nói chuyện được lâu ấy. Thì vợ anh có hỏi là lý do vì sao mà không muốn nói chuyện với con cũng như là vợ, thì anh có bảo là anh ấy không kìm được và anh ấy rất là nhớ con, vậy nên là anh chỉ muốn nhìn con một lúc thôi chứ không muốn nói chuyện lâu là sẽ rất là buồn. Thì rất là vui vì hôm qua anh ấy đã đăng ký thành công chuyến bay nhân đạo rồi. Nhưng mà anh bảo mình là nửa mừng nửa lo, không biết là có phải là thật không, bởi vì bây giờ là trường hợp lừa đảo rất là nhiều. Thì anh ấy có gửi cho Hiền là anh ấy gửi cho một cái tin nhắn các bạn ạ. Thì Hiền cũng không tiện là để cho các bạn đọc. Đấy, thì nếu bạn nào mà ví dụ bầu bí cũng như là bạn nào đang có bệnh ấy thì mình có cái giấy khám thì cũng có thể là tham khảo và inbox Facebook cho Hiền để Hiền có thể hướng dẫn theo như lời hướng dẫn của anh ấy các bạn nhé. Thì anh có bảo là có một số điện thoại gọi cho anh ấy, thì có hỏi là anh ý có phải là tên này không, tên A, tên B, C không. Đấy, sau đấy là em có phải là em đăng ký chuyến bay nhân đạo không. Thì anh có trả lời là có. Và anh ý, cái người đầu dây bên kia ấy, thì có hỏi anh ấy là thế em lý do vì sao em đã làm hết
hợp đồng chưa, chủ của em đã đồng ý cho em về nước chưa, và em bệnh tật như thế nào. Có nghĩa là họ sẽ hỏi rõ hoàn cảnh để xem các bạn có thuộc cái dạng trường hợp ưu tiên không các bạn nhé. Và sau khi mà anh ấy hỏi rõ ràng xong xuôi rồi thì anh ấy có adline của ông anh của Hiền ấy, anh ấy có adline. Sau đấy là yêu cầu anh nộp hộ chiếu này, có nghĩa là chụp ảnh hộ chiếu cũng như là chụp ảnh cái tờ giấy khám để cho người ta xét duyệt ấy. Có nghĩa là người ta sẽ gọi điện trước cho các bạn để hỏi xem là cái hoàn cảnh cũng như là cái tình hình của bạn như thế nào để người ta xét duyệt. Thì sau khi anh ấy nêu ra, anh bảo là thì em cũng bị cột sống, có nghĩa là bị nặng, rất là nặng ấy, thì không thể làm được việc nặng nữa và yêu cầu là muốn về nước để chữa bệnh, thì mong văn phòng có thể giúp đỡ anh ấy. Thì nói chung là văn phòng có trả lời là được. Và sau khi là họ add like vào, họ sẽ bảo là họ sẽ add vào một cái nhóm ở trên like ấy, sau đó họ phổ cập là xem cách thức mua vé cũng như là mã. Thì hôm qua sau cái cuộc nói chuyện đấy thì anh ấy có bảo là văn phòng có cho anh ấy một cái số thứ tự, và sau đấy là họ sẽ add vào nhóm. Thì anh ấy rất là sốt ruột, bởi vì là sau khi add vào nhóm từ buổi sáng đến tầm chiều ấy, tầm 3-4 giờ chiều mà vẫn chưa thấy phổ cập cái gì cả, và anh rất là lo. Thì Hiền bảo là anh không cần phải lo đâu, bởi vì là hôm qua ngày 22 ấy, thì họ mới ra một cái công văn từ Bộ Ngoại giao Cục lãnh sự là những cái chuyến bay nhân đạo vào tháng 7 và đầu tháng 8 ấy. Thì vậy nên anh không phải lo đâu, và chắc là hôm 23 là họ thông báo là đúng rồi đấy. Mấy cả là làm sao họ có thể biết được số điện thoại cũng như tên cũng như là những cái hoàn cảnh của anh để họ hỏi xem là anh có đăng ký chuyến bay nhân đạo không ấy. Và sau đó là Hiền có khuyên anh ý là anh ơi, hay là anh lên thẳng văn phòng Việt Nam ở Đài Bắc đi, thì lên đấy hỏi cho rõ, sau đấy là mua vé như thế nào, không chả sợ lừa đảo ấy. Thì nói thật với các bạn là bản thân Hiền cũng chưa đăng ký chuyến bay nhân đạo bao giờ, thì Hiền không biết, nhưng mà Hiền thì có tham khảo cũng như là tìm hiểu trên mạng để có thể chia sẻ các bạn thôi, chứ Hiền thật sự là Hiền chưa đăng ký bao giờ. Thì Hiền cũng tham khảo anh ý để có thể là có tư liệu làm cái video ngày hôm nay. Thì anh ấy có bảo Hiền là anh ấy cũng định lên văn phòng Việt Nam rồi, thế nhưng mà sau khi anh mà yêu cầu anh adline cũng phổ cập là mua vé cũng như cách thức ấy, thì anh ấy có bảo là không nên chuyển tiền vào các đại lý khác, mà anh ấy cũng cho những cái cách thức, phương thức để mua vé máy bay, và cho anh ấy cái mã, và yêu cầu rằng là với cái mã cũng như là vé máy bay ấy, thì mình mới lên được cái chuyến bay nhân đạo đấy. Thì cái giá vé đợt này là 12.300 khoai Đài tệ các bạn nhé. Thì ông anh của Hiền ấy, thì anh ấy có chia sẻ với Hiền như vậy. Và cái cách thức thì mình thấy là nên lên hẳn văn phòng, cũng như là các bạn có giấy tờ khám bầu này, khám bệnh này, cũng như người thân ở Việt Nam ốm, nói chung là các bạn có những cái bằng chứng liên quan thì các bạn nên, đấy là nên các bạn nhé, nên lên văn phòng Việt Nam ở Đài Bắc và nói rõ cái hoàn cảnh cho họ để họ hiểu, và nêu ra rằng là đấy thì hoàn cảnh của em như thế này để họ chú ý. Bởi vì các bạn phải hiểu này, chuyến bay thương mại thì bây giờ Việt Nam mình vẫn chưa có một cái công bố, cũng chưa biết như thế nào cả. Vậy nên nếu mà đăng ký được chuyến bay nhân đạo thì bạn cứ đăng ký đi. Đấy, mình cứ đăng ký để xem là mình có được xét duyệt hay không. Bởi vì mình thấy rằng là bà bầu cũng như là ốm đau ấy thì cũng về khá là nhiều rồi. Vậy nên những anh chị em nào mà hết hạn ấy thì cũng cố gắng là đăng ký đi. Và nếu mà mình lên được trực tiếp thì sẽ tốt hơn. Cũng như là ông anh của Hiền đấy, anh đã lên trực tiếp và anh ấy nêu rõ hoàn cảnh, và cũng nhờ là văn phòng cố gắng giúp đỡ, bởi vì là hoàn cảnh rất là khó khăn, cũng như là phải về Việt Nam để chữa bệnh ấy. Và ở Đài Loan bây giờ là anh ấy cũng nói với văn phòng là anh ấy không có công ăn việc làm vì không thể đi làm được. Bởi đến anh mà đến lúc anh ấy đi, bây giờ anh đi bộ anh cũng không thể đi được, huống chi là làm việc, đúng không ạ? Và bác sĩ có bảo là nếu mà anh ý mà còn cố tình làm ấy thì sẽ bị liệt. Đấy, thì nếu anh chị em nào mà muốn Hiền chia sẻ cũng như là nói rõ hơn về cái việc anh ý đăng ký thành công chuyến bay nhân đạo, cũng như là cái cách thức mà văn phòng liên hệ với mình để tránh cái trường hợp lừa đảo ấy, thì các bạn cũng có thể là liên hệ với Hiền qua Facebook hoặc fanpage. Nói chung là Hiền thì hay sử dụng Facebook hơn, cái fanpage thì Hiền không hay sử dụng ai lắm. Thì bạn cũng có thể liên hệ với Hiền để Hiền có thể chia sẻ các bạn những cái gì mà Hiền biết về chuyến bay nhân đạo các bạn nhé. Và cũng như là anh ý chia sẻ với Hiền như nào thì Hiền cũng đề cập cũng như là phổ cập cho các bạn về cái cách thức, cũng như là họ sẽ liên hệ với mình như thế nào để mua vé để tránh cái trường hợp lừa đảo các bạn nhé. Thì video này là Hiền cũng chỉ muốn chia sẻ các bạn là cái cách thức cũng như là anh ấy đã mua thành công cái chuyến bay nhân đạo như thế nào, cái vé chuyến bay nhân đạo như thế nào, để các bạn có thể là tham khảo, cũng như là bạn nào đang chuẩn bị đăng ký chuyến bay nhân đạo. Và mình nghĩ rằng là các bạn cứ nên đăng ký các bạn ạ. Nếu mà có cái chuyến bay nhân đạo hoặc là chưa mở cửa cái chuyến bay thương mại ấy, thì bạn nên đăng ký chuyến bay nhân đạo đi, cứ đăng ký các bạn ạ. Và mình cứ phải chuẩn bị cho mình một cái tư tưởng trước ấy, đừng nên là quá là kỳ vọng vào cái gì cả, bởi vì là mình phải chờ một cái công bố chính thức từ chính phủ Việt Nam mình cơ. Vậy nên là mình nghĩ rằng các bạn cứ đăng ký chuyến bay giải cứu đi. Nếu mà nhỡ đâu mình lại là một trong số người may mắn có thể lên được chuyến bay nhân đạo thì sao, đúng không ạ?
Thì video mình chỉ muốn chia sẻ các bạn những cái thông tin này để các bạn có thể tham khảo thôi. Thì chúc các bạn là một ngày mới đảm bảo sức khỏe, phúc đạo, thành công. Đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ Hiền các bạn nhé. Các bạn cũng có thể giúp Hiền để lại chuông để khi nào Hiền ra video mới thì các bạn là người cập nhật đầu tiên các bạn nhé. Bởi vì là cái tình hình xuất nhập cảnh bây giờ rất là nóng và rất là hot. Bởi vì là cũng có thể là 1 ngày hoặc 2 ngày chính phủ Việt Nam mình lại có một cái động thái gì mới, hoặc là Cục Hàng không cũng như Bộ Giao thông Vận tải, hoặc là Vietnam Airlines, hoặc là các hãng máy bay khác sẽ có những cái động thái mới thì Hiền có thể là cập nhật luôn cho các bạn nhé. Chúc các bạn ngày mới vui vẻ. Xin chào tạm biệt.